Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm sữa bạc rang Hàn Quốc. Về nguyên liệu thì các bạn sẽ cần chuẩn bị thứ nhất là gạo, thứ hai là sữa tươi không đường, thứ ba là sữa đặc và thứ tư là đường. Trên công thức là 200g, nhưng mình nấu nhiều nên mình cho nhiều gạo hơn nhé. Các bạn sẽ đảo đều liên tục cho đến khi chuyển màu vàng đều. Vậy là đã đều rồi. Các bạn sẽ cho gạo ra ấu to và cho 600ml nước nóng và 400ml sữa tươi. Và các bạn sẽ ngâm gạo trong 20 phút. Sau khi ngâm gạo sau 20 phút thì bạn sẽ nấu với lửa nhỏ, thỉnh thoảng dùng đũa hoặc vá khuấy đều tránh bám dính dưới đáy nồi. Tiếp tục khuấy cho đến khi sữa bốc hơi hoặc oan tan. Tắt bếp. Sau đó các bạn sẽ lọc hỗn hợp sữa gạo Hàn Quốc qua dây, lấy nước và bỏ hạt gạo. Khi sữa còn nóng, các bạn sẽ cho 2 thìa đường và 2 thìa sữa đặc vào để khuấy cho đều và tan ra nhé. Vậy là thành công rồi. Chúc các bạn thành công.